Hallelujah. This endures forever. 할렐루야. 하나님의 선하심에 감사를 드리기 원하며 하나님의 인자하심은 영원하십니다. Mình hãy cảm tạ ơn Đức Chúa Trời vì Ngài là thiện, vì lòng nhân từ Ngài còn đến đời đời. I just want to welcome you all again to Emmanuel Prayer House, where God is turning this prayer house into a house of prayer for all nations. 할렐루야. 임마누엘 기도원에 오신 것을 다시 한번 환영합니다. 하나님께서 임마누엘 기도원을 열방을 위한 기도원으로 만들어 나가고 계십니다. Kính mời quý vị đến nhà cầu nguyện Emmanuel. Cái này là nhà cầu nguyện mà Chúa đang biến đổi trở thành một cái nhà cầu nguyện cho muôn dân. And so you'll hear the word of God, but also prayers here in many different languages. 그래서 여기서 하나님의 말씀과 기도를 많은 나라의 언어로 여러분이 듣게 되실 것입니다. Thì lúc mình nghe lời Chúa ở đây hoặc là cầu nguyện ở đây đó, thì mình sẽ cầu nguyện và cũng sẽ nghe lời Chúa trong nhiều ngôn ngữ khác. And so if there's any translation issues, don't worry, the Holy Spirit will translate. 문제가 있으시다면 걱정하지 마십시오. 성령님께서 통역해 주실 것입니다. Thì anh chị em đừng có lo, nếu không hiểu điều gì đó thì Đức Thần Linh sẽ thông dịch cho mình để cho mình hiểu. Today, as we get into the Word of God, the title of God's message for us this evening is Epaphta. Epaphta. 오늘 하나님의 말씀은 에바다라는 말씀입니다. Thì cái chủ đề trong lời của Chúa cho mình đêm nay là Ephata. Ephata. And you'll see this in Mark chapter 7, verse 31 to verse 37. We will start with Mark 7, 31 to 37. 마가복음 7장 31절에서 37절입니다. Đêm nay mình sẽ đọc trong lời Chúa Phúc âm của Mác đoạn 7 câu 31 tới 37. Phúc âm của Mác đoạn 7 34 tới 37. Then he returned from the region of Tyre and went through Sidon to the Sea of Galilee in the deaf and had a speech impediment, and they begged him to lay his hands on him. Taking him aside from the crowd privately, he put his fingers into his ears, and after spitting, touched his tongue. And he looked up to heaven. He sighed and said to him, Epaphta, that is, be open. And his ears were opened, his tongue was released, and he spoke plainly. And Jesus charged them to tell no one, but the more he charged them, the more zealously they proclaimed it. And they were astonished beyond measure, saying, He has done all things well. He even makes the deaf hear and the mute speak. Amen. 마가복음 7장 31절에서 37절입니다. 예수께서 다시 두로 지경에서 나와 시돈을 지나고 대가볼리 지경을 통과하여 갈릴리 호수에 이르시매 사람들이 귀먹고 어눌한 자를 데리고 예수께 나와 안서 주시기를 간구하거늘 예수께서 그 사람 따로 침뱉아 그의 혀에 손을 대시며 하늘로 우러러 탄식하시며 그에게 이르시되 에바다 하시니 이는 열리라 하는 뜻이라. 그의 귀가 열리고 혀에 맺힌 것이 곧 풀려 말이 분명하더라. 예수께서 저희에게 경계하사 아무에게라도 이르지 말라 하시되 경계하실수록 저희가 더욱 널리 전파하니 사람들이 심히 놀라가로되 그가 다 잘하였도다. 귀머거리도 듣게 하고 벙어리도 말하게 한다 아니라. Amen. Mác đoạn 7 câu 31. Đức Chúa Giêsu lại rời địa phận thành Tyre, đi ngang qua thành Sidon, hướng đến biển Galilee, vào địa phận Decapolis. Người ta đem đến cho Ngài một người điếc và ngọn. Nài xin Ngài đặt tay trên người ấy. Ngài đem người ấy ra khỏi đám đông, đặt ngón tay vào tay anh ta và nhổ nước bọt thấm vào lưỡi anh ta. Rồi Ngài ngước, nghĩa là hãy mở ra. Tức thì tai người ấy được mở ra, lưỡi được thông thả và anh ta nói rõ ràng. Đức Chúa Giêsu bảo họ đừng thuật chuyện này với ai, nhưng Ngài càng cấm, người ta càng nói. Mọi người đều vô cùng ngạc nhiên và nói, Ngài làm mọi việc thật tốt đẹp. Ngài khiến kẻ điếc nghe được, người câm nói được. Amen. Here we see the Lord Jesus doing an amazing miracle. 여기서 주 예수님께서 놀라운 기적을 행하신 것을 봅니다. Trong cái đoạn này mình thấy Đức Chúa Giêsu làm một cái phép lạ rất là vĩ đại. He goes to this man, and this man he was both mute, he couldn't speak, and also he was deaf, he couldn't hear. 귀 먹고 어눌한 사람, 말 못하고 귀도 잘 안 들리는 사람을 이제 이 사람이 예수 Mà vừa bị điếc, mà vừa bị câm nghe, không có nghe được, mà cũng không có nói được. And then Jesus does something kind of strange with this man. 예수님께서 이 사람에게 약간 이상한 행동을 하셨습니다.
Xong sau cái đó Đức Chúa Giêsu làm một cái điều mà rất là hơi lạ mọi người. You see, what did he do? He touched this man's ears with his own finger. 예수님께서는 손가락으로 이 사람의 귀에 손을 대셨습니다. Đức Chúa Giêsu đưa ngón tay của Ngài vào tai của anh này. What would you do if somebody touched your ear with their finger? 사람들이 이제 손가락으로 다른 사람의 귀를 누가 그렇게 건드릴까요? Nếu người khác đặt tay của họ, ngón tay của họ vào cái lỗ tai của anh chị em thì sao? Mình sẽ phản ứng như thế nào? You see, a handshake is normal, right? A hello is normal. Not putting your hand in somebody's ear. 악수를 하거나 안녕하니까 손가락을 다른 사람의 귀에다 넣겠습니까? Thì mình chào người ta, chào hỏi rất là bình thường. Mình bắt tay cũng là rất bình thường. Nhưng mà đặt ngón tay mình vào cái tay người khác đó, cái là chuyện là rất là bất thường. You see? And on top of that, Jesus also spits. 그뿐만 아니라 예수님께서 침을 뱉으셨습니다. Còn thêm nữa, Đức Giêsu lại nhổ nước miếng ra nữa, nhổ nước ra. And you see, and he spits, and then he touches the man's tongue as well. 또한 이 사람의 혀에 손도 대셨습니다. Rồi nhổ nước miếng ra, mà vừa rờ cái lưỡi của anh ta nữa. You see, you don't really touch people's mouth, you don't touch other people's tongues. 보통은 다른 사람의 입을 만지지 않고 심지어 혀는 만지지 않습니다. Cái này là một chuyện rất là bất thường. Mình không có đụng lỗ tai người khác, mình không đụng đến cái lưỡi người khác nữa. You see, in our culture today, that'd be kind of unsanitary. That'd be very kind of dirty. 요즘 사회에서는 But see, that is what Jesus did. 그것이 바로 예수님이 하신 일입니다. Thì Đức Giêsu làm cái điều đó. But after that, what did Jesus say after he did this strange thing? 이런 일을 하고 나서 예수님이 뭐라고 말씀하셨나요? Rồi sau khi đó, Đức Giêsu làm cái gì? He prayed and he said, Ephphatha. 기도하신 후에 에바다 하셨습니다. Sau khi đó, Ngài ngước mắt lên trời, Ngài cầu nguyện, Ephphatha. And this is the word he used, and it means be opened. 이 말의 뜻은 열리라라는 뜻입니다. Thì cái nghĩa của cái danh từ này nghĩa là hãy mở ra. And then now this man's ears open, this man's mouth open. A miracle happened. 이제 이 사람의 귀와 입이 열리게 되었습니다. 기적이 일어났습니다. Thì sau cái đó, thật sự cái miệng ông này ông mở ra, cái tai ông mở ra, and now he can hear, now he can speak. Ông nghe được và ông nói được. How amazing is that? Thank you, Lord, that he does miracles. 얼마나 놀랍습니까? 주님 감사합니다. 주님께서 기적을 행하셨습니다. Cái này là một việc làm rất là vĩ đại. Chỉ có mình Đức Chúa Giêsu làm được mấy cái phép lạ này thôi. And you see, Jesus and the Holy Spirit still does that today. 예수님께서 오늘날 성령님께서는 여전히 같은 일을 행하십니다. Ngày hôm nay, Đức Thần Linh, Đức Chúa Giêsu vẫn làm mấy cái việc này ngày hôm nay. Today, Jesus and the Holy Spirit, God is still doing miracles in our lives today. 예수님께서 성령님께서 하나님께서 오늘날 이러한 일을 행하십니다. Thì cảm tạ ơn Chúa. Hiện tại ngày hôm nay, Ngài cũng vẫn tiếp tục làm mấy cái phép lạ, mấy cái dấu lạ của Ngài ngày hôm nay luôn. But then something else strange happens after this also. 이러한 일 후에 또한 또 이상한 일이 일어납니다. Nhưng mà sau khi này có một điều lạ xảy ra nữa. Notice Jesus' instructions to the people. 그렇게 하시고 나서 사람들에게 예수님께서 무엇이라고 말씀하셨는지를 보세요. Có sự hướng dẫn của Đức Chúa Giêsu sau khi Ngài chữa lành ông này. Nó hơi lạ một chút, phải không? Mình không hiểu tại sao Ngài nói như vậy. Jesus tells him, don't speak. 예수님께서는 말하지 말라 하셨습니다. Chúa cấm ông này, anh ta này, đừng nói gì hết. You see, this man, he couldn't speak. He couldn't speak, and he is healed. And Jesus now says, be quiet, don't speak. 이 사람은 이제 말을 할 수가 없었다가 이제 낫게 돼서 말을 할 수가 있게 됐는데 이제 말하지 말라고 하신 것입니다. Ông này đã không nói được bao nhiêu năm rồi. Ông bị câm mà, không nói được một lời nào hết. Bây giờ lại được chữa lành rồi. Mà Chúa Giêsu lại cấm ông, không được nói. You see? And so as he told the people, do not say anything, please be quiet. People just kept on speaking, kept on testifying. 예수님께서 저 사람들이 더욱더 널리 전파했습니다. Nhưng mà người này và người đám đông vẫn là ngạc nhiên, rất là ngạc nhiên. Dù Chúa cấm họ nói cái chuyện này ra, nhưng họ tiếp tục họ nói ra, họ đồn cái chuyện này ra. And so as we read this passage, the question is, why? 이 말씀을 읽다가 우리는 질문이 있을 텐데 왜 그랬을까 하는 생각이 있을 것입니다. Thì lúc mình đọc mấy cái đoạn như này đó, thì mình sẽ hỏi, mình thắc mắc, mình sẽ hỏi câu, tại sao Chúa?
Tại sao Chúa? And you see, it doesn't just happen in this one place when Jesus does things that people don't understand. There's many other incidents as well. 이러한 일뿐만 아니라 여러 da른 곳에서도 예수님이 이렇게 이해하지 못하는 일을 행동을 하셨습니다. Mình thấy đó, cách Chúa làm việc á, trong cái đoạn này và mấy đoạn khác luôn, có nhiều lần mình sẽ không có hiểu. Mình sẽ rất ngạc nhiên tại sao Ngài làm như vậy, tại sao Ngài nói như vậy. You see, tells everybody, please be quiet. Don't tell everybody. Don't testify. 예수님께서 기적을 행하고 나서 이때처럼 다른 사람에게 아무에게도 이제 알리지 말라, 이르지 말라라고 하신 것입니다. Còn mấy lần khác, Đức Giêsu sau khi Ngài làm một cái phép lạ rất là lớn và vĩ đại, Ngài nói họ đừng có nói cho ai biết, đừng có thuật lại cho ai hết. I'll give you one example. Let's go to Mark chapter 5, verse 40 to 43. Mark 5, 40 to 43. 마태복음 5장 40절에서 43절입니다. Mark, you said Mark chapter 5, not Matthew. Okay. Mark chapter 5. Mark đoạn 5 câu 40 đến 43. Mark đoạn 5 câu 40 đến 43. Mark chapter 5 verse 40. And they laughed at him, and they put them all outside and took the child's father and mother and those who were with them and went where the child was. Taking her by the hand, I say to you, arise. And immediately the girl got up and began walking, for she was 12 years of age. And they were immediately overcome with amazement. He strictly charged them that no one should know this, and told them to give her something to eat. 마가복음 5장 40에서 43절입니다. 저희가 비웃더라. 예수께서 저희를 다 내어보내신 후에 아이의 부모와 또 자기와 함께 한 자들을 데리시고 아이 있는 곳으로 들어가사 그 아이의 손을 잡고 가라사대 달리다구 하시니 번역하면 곧 소녀야 내가 네게 말하노니 일어나라 하심이라. 소녀가 곧 일어나서 걸으니 나이 12살이라. 사람들이 곧 크게 놀라거늘 예수께서 이 일을 아무도 알지 못하게 하라고 저희를 많이 경계하시고 이에 소녀에게 먹을 것을 주라 하시니라. Mark đoạn 5 câu 40. Họ nhạo cười Ngài. Ngài đuổi mọi người ra ngoài, rồi đưa cha mẹ chỗ cháu bé đang nằm. Ngài cầm tay cháu bé và phán Talitha cum, nghĩa là này bé gái, ta truyền cho con hãy trỗi dậy. Lập tức cháu gái trỗi dậy và bước đi, và cháu đã lên 12 tuổi. Mọi người đều kinh ngạc. Ngài nghiệm giọng ra lệnh cho họ không được cho ai biết việc này và bảo họ cho đứa trẻ ăn. Amen. Here, Jesus does another amazing miracle. He raises a girl from dead back to life. 예수님께서 여기서 놀라운 또 다른 기적을 행하셨는데 어떤 죽은 소녀를 다시 살리셨습니다. Và mình thấy một cái phép lạ rất là lớn, rất là vĩ đại nữa. Ngài cứu sống một đứa trẻ, đứa con gái 12 tuổi từ chết sống lại. This was Jairus' daughter, Jesus, because Jesus said she's only asleep. 이 소녀는 야이로의 딸로서 이제 사람들이 예수님께서 이 아이가 죽은 게 아니라 잔다라고 하셨기 때문에 사람들이 비웃었습니다. Mọi người đang ở đây đang cười chê Đức Chúa Giêsu. Tại hai đứa gái này đã chết rồi. Nhưng mà Đức Chúa Giêsu lại nói đứa con gái này chỉ đang ngủ mà thôi. You see? And so Jesus goes and prays, and then she's raised back to life. But do you notice the instruction after? 그래서 예수님께서 가셔서 기도하고 죽은 소녀를 이제 살리셨는데요. 그런데 그 다음에 뭐라고 지시하셨는지를 보십니까? Thì sau khi Ngài cứu sống đứa con gái này, đứa trẻ em này, Ngài đưa cái sự hướng dẫn. Sao mình có để ý cái sự hướng dẫn đó là gì không? What did he tell his disciples? What did he tell their parents? Shh, don't tell anybody. 그렇게 예수님께서 이 일을 아무에게도 알지 못하게 하라. 하지만 Người cha mẹ của đứa con gái này và môn đồ của Ngài đừng có nói ai hết, đừng có cho ai biết về cái việc này hết. You see, this is an amazing miracle. You would want to testify. You want to tell everybody. But Jesus says, don't tell anybody. 놀라운 기적이기 때문에 다른 사람에게 말하고 간증하고 싶을 것입니다. 근데 예수님께서는 아무에게도 말하지 말라 하셨습니다. Thì cái này là một cái phép rất là lớn. Thì tuy nhiên mình muốn làm chứng, mình muốn nói mọi người, báo mọi người cái gì đã xảy ra, Chúa làm việc gì. Nhưng mà Ngài lại cấm mình. Ủa, tại sao vậy Chúa? And so once again, this is very strange. We don't understand why is Jesus giving this instruction. 다시 한번 말하지만 왜 이렇게 예수님께서는 이상한 그런 지시를 내리셨을까요? Tại sao Đức Giêsu lại nói vậy?
Tại sao Đức Giêsu lại đưa cái sự hướng dẫn như vậy? See, heal somebody, now they can speak, tells them not to speak. Does another miracle, raises a girl from the dead, and tells everybody to be quiet. 하지 말라고 하셨고 여기서도 놀라운 기적을 행하시고 아무에게도 말하지 말라 하셨습니다. Thì cho người câm, bây giờ họ nói được, cứu một đứa con gái từ chết sống lại, mà kêu họ đừng có thuật cái chuyện này, đừng có làm chứng việc này. So what is the reason? Why is Jesus doing this? 이유가 무엇이었을까? 예수님 왜 이렇게 하셨을까요? Tại sao Chúa như làm như vậy? Tại sao Đức Giêsu đang làm như vậy? Let's go to Mark chapter 4 verse 12. Mark chapter 4 verse 12. 마가복음 4장 12절 말씀 보시겠습니다. Bây giờ mình sẽ đọc trong Mark đoạn 4 câu 12. Mark đoạn 4 câu 12. So that they may indeed see but not perceive, and may indeed hear but not understand, lest anyone should turn and be forgiven. 마가복음 4장 12절입니다. 이는 저희로 보기는 보아도 알지 못하며 듣는 들으니라 하시고. Mark đoạn 4 câu 12. Để họ xem thì vẫn xem mà không thấy, nghe thì vẫn nghe mà không hiểu, e rằng họ hối cải mà được tha tội chăng? You see, here it says people are seeing but not really seeing. 그래서 사람들이 보기는 보는데 보지는 못한다는 것입니다. Đức Chúa Giêsu nói họ đang xem nhưng mà lại không thấy. People are hearing but not really hearing, not really understanding. 듣기는 들어도 깨닫지 못한다는 것입니다. Mọi người đang nghe, lắng tai nghe mà lại không có hiểu, không có thực sự nghe. Because you see, people's hearts are not changed yet. 사람들의 마음이 아직 변하지 않았던 것입니다. Tại lòng của mọi người chưa thay đổi. You see, if the hearts are changed, it would turn and repent. 사람들의 마음이 변하면 마음을 바꿔서 회개하게 될 것입니다. Nếu có lòng một sự thay đổi đó, thì sẽ ăn năn hối cải. A heart that really changes would go to God. 진정 변화된 마음은 하나님께 나아가서 용서를 구할 것입니다. Cái lòng mà thật sự thay đổi đó, thì sẽ ăn năn hối cải và cầu xin Chúa, xin Chúa tha thứ con. But you see, people here, they were seeing the miracles, but they did not understand the miracle. 여기 사람들이 기적을 봤지만 기적을 이해하지 못했습니다. Thì mọi người ở đây đang thấy cái phép lạ Chúa đang làm, nhưng mà không hiểu tại sao Chúa làm cái phép lạ này. And so Jesus doesn't want people to spread more confusion. He doesn't want people to share yet because they don't understand what really happened. 예수님께서는 이 사람들이 아직 이해하지 못하기 때문에 혼란스럽게 하지 않기 위해서 이제 나누지 못하게 하셨던 것입니다. Ngài cấm mọi người nói, Ngài cấm mọi người làm chứng về mấy cái vấn đề này, mấy cái chuyện này. Tại sao? Họ chưa hiểu biết cái gì Ngài đang làm. Thì họ mà nói ra đó, nó sẽ làm mọi người thực sự đó còn càng không hiểu. So, for example, this man was deaf, right? And now was healed, but that man was still spiritually deaf. 맹인이 귀머거리가 여전히 고침을 받았지만 여전히 그는 영적으로 귀머거리였습니다. Dù cái người anh ta mà Ngài đã chữa lành, ông nghe được rồi, nhưng mà ông vẫn còn nói đi, vẫn còn điếc ở trong lòng của ông. Even though he could speak, but he was still spiritually mute. 그가 말을 할 수 있게 되었지만 그는 영적으로 말을 못하는 사람이었습니다. Dù ông nói được, nhưng mà trong cái tấm lòng á, ông vẫn chưa nói được, tại ông chưa hiểu được. There's also other people, even though they can see, they can physically see, but they're still spiritually blind. 다른 사람들은 볼 수는 있었지만 영적으로 장님과 같았습니다. Cũng có nhiều người khác thấy được, nhưng mà nói thật sự đó, ở trong tấm lòng của họ đó, nói về cái giới thuộc linh đó, họ vẫn còn đang. God, do I really see? Do I really understand? 우리가 하나님께 물어봐야 됩니다. 하나님, 제가 진짜 보고 이해를 하나요? Thì mình phải thật sự hỏi câu, mình phải tự coi như là xem cái tấm lòng mình như thế nào, kiểm tra tấm lòng mình như thế nào, mình có hiểu biết Chúa đang làm gì không? We have to ask ourselves that question. God, do I understand the work you've done in my life? Do I know what you're really doing, or do I only see it but don't really see it? 하나님, 제가 보기는 보는데 진짜 보지 못하고 하나님 무슨 일을 제 인생에서 하시는지 모르고 있나요? Thì mình phải tự hỏi chính mình. Mình thấy nhiều chuyện xảy ra trong đời sống của mình, nhưng mình có thật sự hiểu biết cái gì Ngài đã làm trong đời sống mình không? Let me give you a really simple example of driving. 예를 들어서 제가 아주 간단한 운전의 예시를 드리겠습니다. Để tôi đưa một thí dụ cho anh chị em, một rất đơn giản thôi. Lúc mình đang lái xe, maybe a light will pop on your car.
이제 운전을 하는데 갑자기 빛이 생길 때가 있습니다. Có lúc mình đang lái xe, đột nhiên cái đèn nổi lên trong cái xe mình. But in our car, there's many different kinds of lights, indicators, symbols. 제 차 이제 운전할 때 계기판에 많은 불이 들어오죠. 이제 많은 뜻이 담겨 있습니다. Thì trong cái xe mình nhiều lần cái đèn nổi lên đó, mà nhiều cái hình khác lắm. And sometimes that light pops up and we see it, but we don't know what that symbol means. 우리가 그 불이 이제 그 차에 어떤 신호가 들어오면 우리가 이제 보기는 보는데 이해하지 이게 무슨 뜻인가 이해하지 못할 때가 있습니다. Cái đèn nổi lên, cái hình nổi lên, nhưng mình không hiểu biết cái chuyện gì đang xảy ra. For example, the check engine can be popping and flashing, and we're like, I don't know what that means. 이 체크 엔진 이런 불이 들어오면 불이 들어왔지만 깜빡이지만 이게 무슨 뜻인가 모를 때가 있습니다. Nữa cái đèn mình thấy nhưng mình không hiểu. And so sometimes we just keep on driving, hoping that it will turn off and it will stop flashing. 그래서 우리는 계속해서 그게 무슨 뜻인지 모르고 계속 운전하면서 꺼졌으면 좋겠다 하면서 운전하는 것입니다. Rồi mình tiếp tục lái xe thôi. Mình cũng mong là ok, mình càng lái có thể cái đèn này sẽ tắt đi. You see, so we see it, but we don't understand what's going on with our car or our engine. 우리가 보기는 보지만 우리 차에 우리 엔진에 뭐가 문제가 있는지 모르고 운전합니다. Thì mình thấy cái đèn nó chớp, nhưng mà thực sự mình không hiểu biết cái gì đang xảy ra trong cái xe mình hoặc cái máy của mình. And so many times God's doing that. He's giving us a light. It's a flashing light, and we see it, but we don't understand. 많은 때에 하나님께서 우리 삶 가운데 역사하시고 그렇게 빛이 깜빡깜빡하는 것처럼 무슨 일이 일어나지만 우리는 보기는 보는데 무슨 뜻인지 알지 못할 때가 많습니다. Thì nhiều lần Chúa sẽ làm việc trong đời sống của mình. Mình thấy cái gì Chúa làm, nhưng mình vẫn chưa hiểu Chúa đang làm cái điều gì. And so, when God opens our eyes, we need to praise God for that. But we need to ask Him for something else as well. 하나님의 우리의 눈을 여시면 우리는 하나님께 감사 찬양을 드려야 되겠죠. 그런데 그 전에 우리가 또 한 가지를 여쭤야 합니다. Thì lúc mà Chúa mở mắt mình hãy cảm tạ ơn Chúa. Nhưng mình phải hỏi thêm một câu nữa. If God does a miracle, He opens our mouth, let's say, opens our ears. We need to thank God for that. But we need to ask Him something else. 하나님께서 기적을 행하시고 우리의 눈과 귀를 여시는데 우리는 또 다른 걸 구해야 합니다. Nếu Ngài mở tai của mình để mình nghe, mở miệng mình để mình nói, cái đó là điều tốt. Cảm ơn Chúa cho điều đó. Nhưng mình phải hỏi thêm một cái câu hỏi nữa, cầu xin Ngài thêm một cái điều nữa. We have to ask God to open the eyes of our heart. 우리는 우리의 마음의 눈을 열어달라고 구해야 합니다. Mình phải xin Chúa mở mắt của tấm lòng của con. Ask God to open the ears of our hearts. 우리의 마음의 귀를 열어달라고 구해야 합니다. Mình phải cầu xin Ngài mở cái tai của tấm, 마음에 있는 입을 열어달라고 해야 합니다. cầu xin Ngài mở cái miệng ở trong tấm lòng của mình. So when we pray and we're seeking God as we're praying, we see and understand who He is. 우리가 기도하면서 하나님을 구할 때 하나님이 누구신지 보게 되는 것입니다. Để mình lúc mình cầu nguyện với Chúa, thấy gì Chúa làm, nhưng mình nhận hiểu cái gì Chúa đang làm, xong mình nhận biết Ngài là ai. You see, Jesus here wasn't doing a miracle, so people could give Him a hand of applause and say, "Oh, great job, Jesus. That was great, Jesus. You're going to be famous now." That's not why He was doing it. 예수님께서 기적을 행하신 것은 와 예수님 잘했어요. 당신 이제 유명해지겠네요. 짝짝짝 박수 치는 것을 받으시라고 기적을 행하셨던 것이 아닙니다. Cái việc Chúa đang làm á, mấy cái phép lạ này, không phải là để mọi người thấy, không phải để cho mọi người thấy xong để cho Ngài trở thành một người nổi tiếng, để vỗ tay, tốt lắm, hay lắm Chúa, vĩ đại lắm Chúa. You see, He was doing this to be Him. See who Jesus is. 그렇게 기적을 행하신 것은 사람들이 예수님을 보고 예수님이 누구신지를 알게 되게 하기 위해서 기적을 행하셨던 것입니다. Ngài làm mấy cái phép lạ này để cho mọi người nhận biết và hiểu biết Ngài là ai. He wanted these miracles to point people to Jesus so they would see Jesus. 이 기적을 예수님께 향하게 해서 예수님을 볼 수 있도록 그렇게 하려고 했던 것입니다. Ngài muốn mọi người thấy Ngài là ai, nhận biết Ngài là ai, nhận xác Ngài là ai. You see, you'll see this. Let's go to Mark chapter 8, verse 27 to verse 30. Mark chapter 8, verse 27 to verse 30. 마가복음 8장 27절에서 30절 말씀 보시겠습니다. Mark đoạn 8, câu 27 tới 30. Mark đoạn 8, 27 tới 30. Jesus went on with His disciples to the village of Caesarea Philippi. And on the way He asked the disciples, "Who do people say I am?" Elijah. Others say one of the prophets. He asked them, "But who do you say that I am?" And Peter answered, "You are the Christ." And He strictly charged them not to tell anyone about it. 마가복음 9장 27절에서 30절입니다.
예수와 제자들이 가이사랴 빌립보 여러 마을로 나가실세 노중에서 제자들에게 물어 가르쳐되 사람들이 나를 누구라 하느냐 여자와 가로되 세례 요한이라고 더러는 엘리야 더러는 선지자 중에 하나이다. 또 물으시되 너희는 나를 누구라 하느냐 베드로가 대답하여 가로되 주는 그리스도시니라 하매 이에 자기의 일을 아무에게도 말하지 말라 경계하시고. Đức Chúa Giêsu cùng các môn đồ đi khỏi đó vào các làng gần thành Caesarea Philip. Dọc đường Ngài hỏi các môn đồ rằng: Thiên hạ nói ta là ai? Họ thưa: Người thì nói thầy là Giăng Báp-tít, thì nói là một trong người các nhà tiên tri. Ngài hỏi: Còn các con thì nói ta là ai? Phi-e-rơ thưa rằng: Thầy là Đấng Christ. Đức Chúa Trời truyền cho các môn đồ không được nói về Ngài với ai cả. You see, once again, Jesus told his disciples, Shh, don't tell anybody. 다시 한번 여기서 예수님께서는 제자들에게 조용히 해라 아무에게도 말하지 말라 하셨습니다. Một lần nữa, Ngài nói với môn đồ của Ngài: Mấy con, đừng có nói vậy với ai hết. Đừng có thuật lại, đừng có nói cái chuyện này với ai. Why? Because everyone still did not understand. 왜냐하면 모든 사람이 여전히 이해하지 못했기 때문이었습니다. Tại mọi người vẫn chưa biết, thiên hạ vẫn chưa biết Ngài là ai. They did not recognize Jesus. 그들은 예수님은 누군지 알아보지 못했습니다. Họ không nhận biết Đức Chúa Giêsu là ai. They see the work of Jesus. They see the miracle of Jesus. 봤지만 예수님은 몰랐습니다. Thiên hạ thấy việc làm của Chúa, thấy phép lạ của Chúa mà vẫn chưa nhận biết Chúa là ai. They're saying what? Oh, he's maybe John the Baptist? 사람들은 예수님이 혹시 세례 요한인가 했습니다. Thiên hạ vài người nói, có thể là ông này là Giăng Báp-tít. Others said, well, maybe he's Elijah, or maybe he's just one of the other prophets. 그가 엘리야, 선지자 중에 하나인가 했습니다. Người khác thì nói, có thể ông này là ông Eli, hay là người khác ở trong các nhà tiên tri. You see, people were still spiritually blind. 사람들은 여전히 영적으로 장님이었습니다. Thì mọi người thiên hạ thật sự vẫn còn đang mù. And so, we do not want to be like that. We do not want to be like the crowds. 그래서 우리는 이러한 군중들처럼 되기를 원하지 않습니다. Mình không muốn giống như là thiên hạ trong lúc này. See, 예수님이 누군지를 아는 그런 사람들 되기를 원합니다. mình phải là giống như là môn đồ của Ngài, nhận biết Ngài là ai. And so through His work, praise God for His work. But through His work, do we know who God is? 예수님이 하시는 일에는 찬양을 드립니다. 그런데 그 일을 통해서 예수님이 누구신지를 우리가 아나요? Thì cảm tạ ơn Chúa, Ngài sẽ làm việc của Ngài trong đời sống của mình. Nhưng mà sau khi Ngài làm việc đó rồi đó, mình có nhận xác Ngài là ai không? Nhận biết Ngài là ai không? And see, many people here come to Emmanuel Prayer House, and of course God does many miracles in our lives. 많은 사람들이 이만의 기도원에 오고 사람들이 기적을 경험합니다. Có nhiều người tới đây, đến nhà cầu nguyện Emmanuel, xong Đức Chúa Trời làm rất nhiều việc rất là tốt đẹp và rất là kỳ diệu trong đời của mọi người ở đây. But you see, there's something God wants to do even more than that. He wants to do something greater than even all these miracles. 하나님께서는 이러한 기적들보다 더 큰 일을 행하시기를 원하십니다. Đó nữa, dù là cái đó là cái phép lạ rất là tốt rồi. You see, God wants people to meet Him. 하나님께서는 사람들이 하나님을 만나기를 원하시는 것입니다. Chúa muốn mình gặp Chúa. Chúa muốn mọi người đến đây gặp Chúa. God wants to meet with us. 하나님께서 우리와 만나고 싶어 하십니다. Chúa muốn mình, thấy không? Gặp Chúa mà Chúa cũng muốn gặp mình nữa. You see, God wants us to know Him because He already knows us. 하나님께서는 우리를 이미 아시기 때문에 우리가 하나님을 이제 알기를 원하시는 것입니다. Chúa muốn mình nhận biết Ngài là ai. Tại Ngài đã nhận biết mình là ai rồi, Ngài đã tạo mình ra mà. You see, that is even greater. When not only do you see the miracle, but you understand who is doing the miracle. 기적을 알 뿐만 아니라 누가 그 기적을 행하는지 아는 것, 그것이 더 큽니다. Thì anh chị em, Chúa muốn mình thấy cái phép lạ của Chúa. Nhưng cái điều quan trọng hơn nữa là mình muốn thấy Chúa, nhận biết Chúa. And so I pray God does. Praise God for that. But meet with God. 여러분이 임만의 기도원에 올 때 하나님께서 여러분에게 무슨 일을 행하시는데요. 네, 그런데 그것을 통해서 하나님을 만나시기 원합니다. Thì anh chị em tới nhà cầu nguyện ở đây, cảm ơn Chúa. Xong Chúa sẽ làm nhiều việc trong đời sống của anh chị em. Nhưng mà cái điều quan trọng nhất là gặp Chúa đã. You see, meet Jesus, be with Jesus. 예수님을 만나시고 예수님과 함께 하십시오. Gặp Đức Chúa Giêsu, ở gần Đức Chúa Giêsu. You see,
Even Jesus' own disciples, right? Many of them did not recognize Jesus, especially after he died. 예수님의 제자들도 예수님이 누구신지 알아채지 못했는데 특별히 예수님께서 돌아가셨을 때 그랬습니다. Chính cả môn đồ của Ngài nha. Nhiều lần sau khi Ngài chết đi rồi đó, không có nhận Ngài ra là ai nữa, không nhận biết Ngài ai. This is not talking about the crowds. This is Jesus' disciples who lived with them, who did ministry to them. They did not recognize him after. 이게 아니라 예수님과 함께 먹고 마시고 사역하고 이랬던 그 제자들이 예수님께서 죽으시고 부활하신 후에 예수님을 알아차리지 못했습니다. Cái này không phải nói đến mấy người giống như đám đông thiên hạ, nhưng chính này là môn đồ của Ngài, mấy người đi theo Ngài, làm mục vụ của Ngài, mà sau khi Ngài chết đi sống lại đó, lại không có nhận biết Ngài là ai. Let me give you an example. There was two disciples that walked with Jesus and were talking with Jesus on the road to Emmaus. 엠마오로 가는 길에 있었던 두 제자들의 예시를 보겠습니다. Đức Chúa Giêsu hiện ra với hai môn đồ ở trên cái đường đến Emmaus, mà hai môn đồ này không có nhận xác Ngài là ai. Let us go to John. Let's go to John chapter 20. John chapter 20. And we'll read John chapter 20. Actually, excuse me. We'll go to Luke 20. Luke chapter 23, and we'll read verse 31. Luke 23, 31. 누가복음 23장 Luke 24, 31. Excuse me. Luke 24, 31. 누가복음 24장 31절 말씀부터 보시겠습니다. Xin lỗi nha. Luca đoạn 24 câu 31. Luca đoạn 24 câu 31. And their eyes were opened, and they recognized him, and he vanished from their sight. 저희 눈이 밝아져 그인 줄 알아보더니 예수는 저희에게 보이지 아니하시는지라. Bấy giờ mắt họ mở ra và nhận biết Ngài. Những ngày thoạt biến mất, nhưng Ngài thoạt biến mất. But also read here, verse chapter 24, 16, 13 to 16. 13절에서 16절 말씀도 보시겠습니다. Bây giờ mình sẽ đọc trong Luca đoạn 24, câu 13 tới 16, câu 13 tới 16. That very day, two of them were going from the village of Emmaus, about 7 miles from Jerusalem. They were talking with each other about these things that happened. While they were talking and discussing together, Jesus himself drew near and went with them, but their eyes were kept from recognizing him. 누가복음 24장 13절에서 16절입니다. 그날에 저희 중 둘이 예루살렘에서 25리 되는 엠마오라는 촌으로 가면서 이 모든 된 일을 서로 이야기하더라. 저희가 서로 이야기하며 문의할 때 예수께서 가까이 이르러 저희와 동행하시나 저희의 눈이 가리워져서 그인 줄 알아보지 못하거늘. Cùng trong ngày ấy, câu 13, có hai môn đồ đến làng kia gọi là Emmaus, cách thành Jerusalem khoảng 12 về những việc đã xảy ra. Mà đang khi họ trò chuyện và bàn luận với nhau thì chính Đức Chúa Giêsu đến gần và đồng hành với họ. Nhưng mắt họ không thấy, người ấy đã bị che khuất, không nhận ra Ngài. And so you see, they were walking with Jesus, talking with Jesus, but they did not see Jesus. 그들은 예수님과 동행하고 얘기도 했지만 예수님을 보지 못했습니다. Họ đang đi bộ với Đức Chúa Giêsu, nói chuyện với nhau với Đức Chúa Giêsu, mà không nhận biết ra là Đức Chúa Giêsu, không nhận biết ra là Ngài. And this is for miles. They're talking with him, and they keep talking with him, but they're thinking that he is just a stranger walking by. 수마일을 같이 걸으면서 얘기했지만 이 사람이 모르는 사람인 줄 알고 계속 얘기했습니다. Họ đi bộ với Ngài cho mấy km luôn, tiếp tục đi bộ với Ngài, nói chuyện với Ngài, trò chuyện với Ngài, mà chưa xác nhận được Ngài là ai. Until what happened? Until 예수님께서 그들의 눈을 여실 때까지 말입니다. đến khi nào Đức Chúa Giêsu đã mở mắt họ ra, rồi họ mới nhận biết Ngài là ai. You see, that is what God wants to do with us. 하나님께서 우리에게 그러한 일을 행하고자 하시는 것입니다. Cái điều đó là Chúa muốn làm cái việc đó với mình. God wants to open up our eyes to His work, but He wants us to open up our eyes to Him. 하나님께서는 하나님이 하신 일뿐만 아니라 하나님에 대해서 우리의 눈을 열어주시기를 원하십니다. Thì Chúa đương nhiên muốn mở mắt mình ra để thấy việc làm của Chúa. Mà cái điều quan trọng hơn nữa, Chúa mở mắt mình ra để mình gặp Chúa, để mình thấy Chúa. You see, this happened with these disciples, but happened with other disciples as well. They did not recognize Jesus after He resurrected.
이 제자들뿐만 아니라 예수님께서 부활하신 후에 다른 제자들도 그랬었는데요. Thì cái chuyện này nó xảy ra với mấy môn đồ này, hai môn đồ này, mà mấy môn đồ khác luôn. And they're hearing testimonies. Other people are saying, Jesus is alive. Jesus is alive. 다시 살아나셨다. 지금 살아계신다. 다른 사람들이 간증했지만 여전히 믿지 못했습니다. Rồi nhiều người làm chứng với họ, môn đồ của Ngài nha. Nói là, Ngài đã sống lại, Ngài đã sống lại. Nhưng mà môn đồ của Ngài vẫn không có chịu tin, vẫn còn nghi ngờ. You see? And so, we can hear people's testimonies of miracles. We can even see miracles. But then we don't see Jesus. 다른 사람이 겪은 기적들, 우리가 또한 우리 두 눈으로 기적을 볼 수 있지만 이제 예수님을 보지 못할 수 있습니다. Thì có thể mình thấy cái việc Chúa làm trong đời sống của mình. Mình thấy hoặc nghe cái gì Chúa làm trong đời sống người khác luôn. Họ làm chứng mà. Nhưng mình vẫn chưa thấy Ngài, vẫn chưa biết Ngài là ai. And so I pray and bless you as you come to Emmanuel Prayer House. Ask God to open your eyes, the eyes of your heart. 그래서 여러분들이 임마누엘 기도원에 오셔서 기도하실 때 여러분의 마음의 눈을 열어달라고 구하십시오. Thì anh chị em, cái điều mà phải cầu xin lúc mình đến đây đó là xin Chúa mở meet God, not just to fix your problems, not just to do miracles. Ask to meet with God. 하나님께 만나달라고 그렇게 구하시는 것입니다. 문제만 아니라요. Cầu xin Chúa này, xin Chúa cho con gặp Chúa, nhận biết Chúa là ai. Because God wants us to know Him. 하나님께서는 우리가 하나님을 알기를 원하시기 때문입니다. Chúa muốn mình đến gần Ngài và nhận biết Ngài là ai. And so I pray and bless you that you will encounter the Lord and also talk with the Lord face to face here at Emmanuel Prayer House. 여기서 여러분들이 임마누엘 기도원에서 하나님을 만나고 1대1로 대면하여 대화할 수 있기를 기도하고 축복합니다. Thì tôi chúc phước các anh chị em ở đây, anh chị em tới đây đó để gặp Chúa, nói chuyện với Chúa, phải không? And then as you do that, may your heart change, may your heart understand, may your heart turn to Him. 그렇게 하면서 하나님께서 여러분의 마음을 바꾸셔서 여러분의 마음에 이해를 하고 Rồi đó, cái lòng mình phải quay về Chúa, ở gần Chúa, thấy không? Ở gần Chúa. You see all these passages, people saw the miracle, but no one repented. No one's hearts were turning to God. 이 많은 사람들이 기적을 봤지만 그들이 마음에 하나님께 돌이켜 회개한 사람은 없었습니다. Thấy mấy cái đoạn mình đọc không? Chúa làm nhiều cái phép lạ lắm, nói chuyện lớn lắm. Nhưng mà cái lòng của mọi người chưa có quay về Chúa, trở về Chúa. You see, God wants us to give our heart to Him because He wants to give us a new heart. 하나님께서는 우리가 마음을 하나님께 드리기를 원하는데요. 우리에게 새로운 마음을 주시고자 하시기 때문입니다. Chúa muốn mình ăn năn, quay về, trở về Chúa với cả tấm lòng mình. Tại sao? Chúa muốn cho mình một tấm lòng mới. And so I pray and bless you that you meet with God and receive a new heart, His heart. 여러분이 하나님을 만나고 새로운 마음, 하나님의 마음을 받기를 기도하고 축복합니다. Thì chúc phước anh chị em sẽ gặp Chúa và sẽ nhận được một Chúa Giêsu. That means you'll know His heart, His good heart, His loving heart. You'll know who He is. 하나님의 마음, 하나님을 선하시고 사랑하시는 마음, 하나님이 누구신지를 알게 되는 것입니다. Nghĩa là mình sẽ nhận biết lòng của Chúa, cái lòng nhân từ, cái lòng thương xót, cái lòng yêu mến của Chúa. And as you know His heart, that's going to change your heart. 그분의 마음을 알게 되면 그것이 우리의 마음을 바꾸게 될 것입니다. Lúc mình nhận biết lòng của Chúa rồi đó, nhận biết Chúa là ai rồi đó, cái đó sẽ thay đổi cái tấm lòng của mình. Tại nhiều cái lòng của mình vẫn còn cứng, vẫn còn chưa hiểu. Because many times our hearts are still hardened, our hearts don't understand. So God wants to change our heart. 많은 때 우리의 마음이 여전히 딱딱하고 이해하지 못하고 그렇기 때문에 우리의 마음을 바꾸시고자 하시는 것입니다. Thì cái điều Chúa muốn làm mình biến đổi mình thành một người mới, cho một cái tấm lòng mới. And so I pray and bless you here. If God says, just be quiet and pray, just be quiet and pray with the Lord. 하나님께서 만약 조용히 하고 하라고 하신다면 그렇게 하십시오. Thì anh chị em đây, because God wants to meet with you and He wants you to meet with Him. 주님께 기도하십시오. 하나님 왜냐하면 하나님은 여러분을 만나기를 원하시기 때문입니다. 함께하기를 원하시기 때문입니다. Tiếp tục cầu nguyện để Chúa mở lòng anh chị em, để anh chị em gặp Chúa và để cho Chúa biết lộ lòng của Chúa cho anh chị em thấy. Let us pray. 기도하시겠습니다. Dear Heavenly Father, thank you for sending us your Son, Jesus Christ. 하늘에 계신 아버지 아들 예수 그리스도를 보내주셔서 감사드립니다. Kính lại Đức Chúa Cha trên trời, cảm tạ ơn Ngài, Ngài đã ban con một của Ngài đến cho chúng con. And Jesus, thank you for coming to save us from our sins. 예수님 오셔서 우리의 죄를 용서해 주시라고 우리의 죄에서 구원해 주시라고 오심을 감사드립니다. Cảm tạ ơn Đức Chúa Giêsu, Ngài đã đến để chuộc tội chúng con.
And Jesus, thank you that you came to open up the eyes of our heart. 우리의 마음의 문을 열어주시려고 오심을 감사드립니다. Cảm tạ ơn Đức Chúa Giêsu Ngài đến mở the ears of our heart. 우리의 마음의 귀를 열어주시려고 오신 것 감사드립니다. Cảm tạ ơn là Ngài đã đến để mở cái tai của tấm lòng của chúng con. And Jesus, thank you that you came to give us new hearts. 우리에게 새 마음을 주시려고 오신 것을 감사드립니다. Cảm tạ ơn là Ngài đã đến để cho chúng con một cái tấm lòng mới. And so Holy Spirit, please help us to meet with you. 성령님, 당신을 만날 수 있게 도와주옵소서. Cầu xin Đức Thần Linh giúp chúng con gặp Ngài trong lúc giờ phút này và ở đây. In Jesus Christ's name we pray. Amen. 예수 그리스도의 이름으로 기도하였습니다. 아멘. Let us close our service with the Lord's Prayer. 주기도문으로 예배를 마치겠습니다. Mình hãy kết thúc với cái kinh lạy Cha hay là bài cầu nguyện chung. Our Father in heaven, hallowed be your name. Thy kingdom come, thy will be done here on earth just as it is in heaven. Give us this day our daily bread. And forgive us our trespasses as we forgive those who trespass against us. Lead us not into temptation, but deliver us from evil. For thine is the kingdom, the Amen.